Mến chào toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây sẽ là những tin tức nổi bật trong tuần. Mở đầu sẽ là bản tin chăn nuôi quốc tế. Lượng thịt heo nhập khẩu của Trung Quốc giảm mạnh trong quý 1 năm 2024. Cục Xuất khẩu Bộ Công Thương dẫn số liệu của Cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc cho biết, sản lượng thịt heo của nước này trong quý 1 năm 2024 đạt 15,83 triệu tấn, giảm 0,4% so với cùng kỳ năm 2023. Quý 1 năm 2024, Trung Quốc nhập khẩu 253,13 nghìn tấn thịt heo với trị giá 497,06 triệu USD, giảm 52,1% về lượng và giảm 62% về giá trị so với cùng kỳ năm 2023. Mới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Trung Quốc đã ban hành kế hoạch kiểm soát năng lực sản xuất heo, điều chỉnh mục tiêu số lượng heo nái từ 41 triệu con xuống còn 39 triệu con. Cuối tháng 3 năm 2024, số lượng heo nái giống trên cả nước Trung Quốc đạt 39,92 triệu con, giảm 7,3% so với cùng kỳ năm 2023, tương đương 102,4% của mục tiêu 39 triệu con. Bộ này hy vọng rằng với xu hướng giảm số lượng heo con sơ sinh, cung và cầu thị trường trong quý 2 năm 2024 sẽ được cân bằng hơn và chăn nuôi heo có thể có lãi trở lại. Thị trường bột cá toàn cầu có thể phục hồi nhờ sản lượng cá cơm Peru tăng. Tổ chức Dầu cá, Bột cá Thế giới IFFO dự đoán với hạn ngạch khai thác cá cơm 2,475 triệu tấn trong mùa khai thác đầu tiên của năm 2024. Peru có thể sẽ giúp thị trường dầu cá và bột cá toàn cầu phục hồi trong những tháng tiếp theo. Ông James Frank, giám đốc công ty thương mại MSI Care của Peru, đưa ra kỳ vọng nước này sẽ lấy lại vị trí thị phần bột cá và dầu cá đã đánh mất trong năm 2023. Các nhà khoa học cũng rất lạc quan trước tình hình hạ nhiệt của El Nino trong tháng 6 đến tháng 7 năm 2024 sắp tới. Theo đó, sản lượng cá cơm Peru sẽ phục hồi, góp phần cải thiện bức tranh của ngành bột cá, dầu cá toàn cầu. Gia cầm châu Á, môi trường kinh doanh nhiều thách thức. Ngành gia cầm châu Á được dự báo sẽ tăng trưởng trong năm nay, nhưng dưới mức trung bình. Giá cả vẫn là yếu tố chi phối thị trường, do đó các nhà sản xuất tiếp tục đối mặt với nhiều thách thức. Tại Thái Lan, mở rộng xuất khẩu. Rabobank dự báo sản lượng thịt heo của Thái Lan tiếp tục phục hồi, làm giảm nhu cầu của thị trường thịt gà. Về mặt tích cực, lượng khách du lịch Thái Lan sẽ tăng và giá thức ăn chăn nuôi sẽ hạ nhiệt, khiến xuất khẩu của Thái Lan cạnh tranh hơn. Indonesia, nhu cầu phục hồi. Nhu cầu tiêu thụ thịt gà dự kiến phục hồi trong tháng 1 năm 2024, thúc đẩy tăng trưởng, bất chấp tình trạng dư cung và chi phí thức ăn tăng cao. Theo nhiều chuyên gia trong ngành, có hai làn sóng thúc đẩy tiêu thụ thịt gia cầm tại Indonesia gồm giai đoạn bầu cử từ tháng 1 đến tháng 2 và tháng Ramadan vào tháng 3. Trong tháng Ramadan, các nhà chế biến thịt thường tăng sản lượng để đáp ứng nhu cầu thực phẩm đông lạnh, do đó nhu cầu về thịt gà không xương cũng tăng cao hơn. Malaysia chờ đợi và quan sát thị trường. Sản xuất thịt gà của Malaysia trong quý 1 năm 2024 không chắc chắn. Mặc dù tiêu thụ chuyển biến tích cực, nhưng các hãng gia cầm địa phương vẫn án binh bất động để nghe ngóng tình hình thị trường. Philippines thu hẹp sản xuất. Các hãng gia cầm Philippines dự kiến sẽ giảm sản lượng trong quý 1 năm 2024. Chủ tịch Hiệp hội chăn nuôi gia cầm cho biết giá bán gia cầm nội địa tiếp tục bị ảnh hưởng do nhu cầu suy yếu, sức mua kém trong khi nhập khẩu gia cầm vẫn ồ ạt. Tiếp theo chương trình sẽ là bản tin nổi bật trong nước tuần qua. Mavinex xuất khẩu thành công máy xử lý xác động vật sang Philippines. Vừa qua, công ty cổ phần Mavinex, một thành viên của tập đoàn Mavin, đã xuất khẩu thành công sản phẩm máy xử lý xác động vật cho khách hàng tại Philippines. Sự kiện này đánh dấu thành công của Mavinex trong việc mở rộng sản xuất kinh doanh, đưa sản phẩm chất lượng cao, không chỉ phục vụ cho khách hàng trong nước mà còn cả thị trường nước ngoài. Sản phẩm máy xử lý xác động vật của Mavinex có ưu điểm hiện đại, vận hành đơn giản, chi phí vận hành bảo trì thấp, quá trình sử dụng không khói bụi, không mùi phát tán và đã đem lại sự hài lòng cho khách hàng về chất lượng và hiệu quả vận hành. Mặt khác, giải pháp này cũng đã giúp khách hàng xử lý triệt để bài toán nan giải trong vấn đề an toàn sinh học và phòng chống dịch bệnh hiện nay. Không chỉ là giải pháp hiệu quả về vấn đề môi trường và an toàn sinh học, sản phẩm của Mavinex cũng góp phần gia tăng lợi ích cho khách hàng thông qua việc bán sản phẩm đầu ra là bột thịt xương, phục vụ ngành chế biến thức ăn thủy sản và gia cầm. Nhập khẩu tăng, thịt ngoại hại thịt nội. Theo báo Người chăn nuôi, từ đầu năm 2024 đến nay, chăn nuôi trong nước tăng trưởng thuận lợi, nhưng người nông dân lo lắng việc nhập khẩu sản phẩm chăn nuôi sẽ làm cho tình hình tiêu thụ hàng của nông trại sẽ ngày càng khó khăn.
Tổng số gia cầm tăng 2,1%, sản lượng thịt gia cầm hơi ước đạt 593.800 tấn, tăng 5,1%, sản lượng trứng gia cầm ước đạt 5 tỷ quả, tăng 4,8%. Tổng sản lượng thịt hơi các loại trong quý 1 năm 2024 ước đạt trên 2 triệu tấn, tăng 4,5% so với cùng kỳ năm 2023. Xử lý triệt để nạn buôn lậu gia súc gia cầm để bảo vệ người nông dân và doanh nghiệp chăn nuôi. Thời gian gần đây lại rộ lên tình trạng nhập lậu con giống gia cầm. Khi các lực lượng chức năng kiểm soát chặt ở cửa khẩu đường bộ, thì các đối tượng buôn lậu lại chuyển sang đường biển, rồi đưa gia súc gia cầm lậu ngược từ miền xuôi lên miền núi. Chủ trì cuộc họp liên ngành về phòng chống buôn lậu gia súc gia cầm ngày 8 tháng 5 năm 2024, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến yêu cầu cần làm nghiêm, làm triệt để, thậm chí xử lý hình sự các đối tượng tiếp tay cho buôn bán gia súc gia cầm nhập lậu. Nông dân và doanh nghiệp cần được bảo vệ theo đúng quy định của pháp luật. Tại Bắc Kạn, sau nhiều năm dịch lở mồm long móng tạm lắng, thời gian gần đây dịch lở mồm long móng có nguy cơ bùng phát trở lại. Sau khi nhận được thông tin có những đàn bò xuất hiện các biểu hiện của bệnh lở mồm long móng, thì Ủy ban Nhân dân xã Tân Lập phối hợp cùng với Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp huyện Chợ Đồn thực hiện kiểm tra đàn bò. Kết quả cho thấy biểu hiện lâm sàng của 11 con bò của 2 hộ gia đình giống với bệnh lở mồm long móng. Ông Lèm Văn Hiệu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Tân Lập cho biết, sau khi phát hiện đàn gia súc có biểu hiện nghi mắc bệnh lở mồm long móng, xã cũng đã yêu cầu phun khử trùng 1 ngày 2 lần đối với những hộ nghi có dịch. Xã đã thực hiện khoanh vùng tránh lây lan, tiêm phòng nhắc lại đối với đàn gia súc, yêu cầu người dân không vận chuyển gia súc ra vào địa phương trong thời gian này. Phái đoàn Việt Nam tham gia tuần lễ bò thịt tại Úc. Tại Hà Nội ngày 4 tháng 5 năm 2024, một phái đoàn thương mại gồm 22 thành viên, đại diện ngành thịt bò và gia súc Việt Nam đang trong hành trình tại Úc để tham gia vào tuần lễ bò thịt năm 2024. Được tổ chức 3 năm một lần, đây cũng là sự kiện lớn nhất của ngành công nghiệp bò thịt. Hoạt động này được tổ chức trong khuôn khổ chương trình tăng cường hợp tác kinh tế Úc-Việt nhằm thúc đẩy mối quan hệ hợp tác và thương mại hai nước trong ngành thịt bò và gia súc. Hoạt động này nhận được sự tài trợ của chính phủ Úc thông qua chương trình viện trợ tăng cường kinh tế song phương giữa Úc và Việt Nam, giúp nhấn mạnh cam kết của hai nước trong việc phát triển mối quan hệ kinh tế. Việt Nam hiện là một trong những đối tác thương mại nông nghiệp lớn nhất của Úc, là điểm đến của ngành xuất khẩu thịt đỏ lớn thứ 10 và là điểm đến của xuất khẩu gia súc sống lớn thứ 2 của Úc. Phái đoàn này còn đặc biệt có ý nghĩa khi Việt Nam và Úc gần đây đã nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!